Chào cả nhà, chào cả nhà, ăn bánh canh nha. Bánh canh bột gạo nấu với cá lóc, những gạo đắng nha. Dắt đi tắt dùng cho nó ngon. Chèn miếng mắm ớt. Mời cả nhà nha. Ngon quá, lâu lắm rồi mới ăn bánh canh cá lóc. Kilo. Cháo cái đây, cháo cái lóc là bên cạnh cái lóc mà nhiều nắng nè, xuống chắc. Rồi ăn đất nữa, ngon hết bài luôn. Thêm tí quế xà lách. Mình làm nhiều cái mập nữa đang cắn ăn đã nè. Là phải ăn nhiều rau mới đạt. Cái rau đắng đắp này nó không có đắng lắm, nó vẫn ngắn thôi cả nhà. Nhai cái là nó giòn, nhẫn xong nhai xíu rồi nó có cái hậu mọc mọc đá. Trời, ngày nay cũng mưa lắm rồi, không mưa nổi, mặc quá. Từ sáng giờ chỉ mưa, cũng mưa tắt cả chứ. Đang vui mà không mưa. Thank you.
hết giờ. Quá ngon luôn cả nhà. Lẩu ăn với bánh canh. Sau một bữa bánh canh cá lóc rất là ngon luôn cả nhà, ăn cùng với rau đắng rất là ngon. Mình muốn chúc cả nhà mình một buổi chiều thật là ấm áp, vui vẻ và hạnh phúc bình an bên gia đình mình nha. Và cũng có một bữa cơm thật là ngon miệng. Chào tạm biệt cả nhà, bye bye.